Các thành ngữ tiếng Anh chất lừ tập 5. Men make houses, women make homes. Đàn ông xây nhà, đàn bà xây tổ ấm. The grass is always green on the other side of the fence. Đứng núi này, trông núi nọ. Two can play that game. Ăn miếng, trả miếng. Habit cures habits. Lấy độc, trị độc. The sparrow near a school sings the primer. Gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Every bird loves to hear himself sing. Mèo khen mèo dài đuôi. Friendship that flames goes out in a flash. Tình bạn dễ đến sẽ dễ đi. The die is cast. Bút xa thì gà chết. It's an ill bird that founds its own nest. Vạch áo cho người xem lưng. Give him an inch and he will take a yard. Được voi đòi 2 bà trưng.